Cá heo hồng thường được gọi là cá heo sông Amazon. Chúng có màu hồng nhạt đặc biệt. Với chiếc mõm dài và chiếc cổ đinh hoạt, chúng di chuyển qua những khu rừng rậm rạp và vùng nước đục ngầu của lưu vực sông Amazon. Cá heo hồng rất thông minh, chúng định vị bằng tiếng vang. Tuy nhiên, cá heo hồng phải đối mặt với nhiều mối đe dọa khác nhau. Chúng là loài nguy cấp cần được bảo vệ nghiêm ngặt.